Mẹ nhớ xâm ở cái ngòi này có được không hả mẹ ơi? Ừ. Mẹ xâm ngòi cho an toàn. Xâm ngòi nó cháy cho nhanh. Đây mẹ bắt đầu. Xâm ở đây, xâm ở đây. Đây mẹ nhóm vào cái này. Cái này làm bùi nhùi Minh à. Nó hơi ẩm bởi vì nó hôm nay trời mưa. Để vào đây đi, để vào đây, để vào đây, để vào phần ngòi đi mẹ ơi. Con ra đây hỗ trợ mẹ đi. Con bẻ mấy cái cành nhỏ nhỏ đấy cho mẹ xem mấy cành đấy có khô hơn mấy cành này không? Tay mình ướt. Mẹ ơi, bây giờ mình kết nối ngòi có được không? Mình sẽ kết nối ngòi. Đây là cái ngòi. Kết nối ngòi ăn ơi. Kết nối ngòi nó sẽ cháy đấy mẹ ơi. Ừ. Ẩm quá rồi nè. Ẩm quá. Mẹ để vào gần đây. Mình kết À, con ra lấy cái ba lô của mẹ, ở trong ba lô có giấy, nhanh lên. giấy làm gì? Để mẹ làm bùi nhùi. Thôi để mẹ ra mẹ lấy cho. Bùi nhùi giấy này không? Nó sẽ cháy mạnh lắm đấy mẹ ơi. Ừ. Mình đã để đường ngoài rồi, mẹ có đồng ý đường ngoài đấy không? Đây rồi, mẹ có giấy đây rồi. Giấy để đốt hay sao? Ừ. Mẹ nhìn đốt ở đây có được không? Mẹ đốt cái vé máy bay để làm gì? Không cần dùng với nó nữa. Mẹ ơi, mình ra lấy cho mẹ một bình xăng có được không? Không. Không cần, chứ mình đã có sẵn bật lửa rồi mà không đốt nổi lửa. Đám lửa thì hơi kém. Nhưng mà đúng là lửa củi hơi bị ướt luôn ạ. Mẹ ơi, một cái bật lửa mà không làm ra lửa rất là kém phải không? Ừ. Bây giờ mình đã tạo ra một cái ngòi rồi. Ừ. Mình để ngòi vào có được không? Đó. Cái ngoài đấy của con nó ướt lắm. Cây đấy còn tươi thì làm sao mà nó cháy được. Nhưng cháy rừng chảy ra cũng được mà sao? Cháy rừng khi mà nó có nhiều cái thứ cùng cháy thì nó mới đủ mạnh để nó làm cho các cái cây tươi cháy được. Mẹ nhớ nhóm lửa. Minh ơi, tay con khô rồi đấy, con đi bẻ cho mẹ những cái cành nhỏ đấy. Tay mình chưa khô hẳn đâu, mẹ xé. Đấy. Mẹ nhớ nhóm thật là nhiều lửa vào có được không? Một cái bật lửa mà không thắng nổi một tờ giấy thì rất kém. Bật thêm một ngọn lửa. Mẹ nhớ bật thật là nhiều lửa vào có được không? Cháy rồi. Nó cháy rồi ạ mẹ ơi, sao mẹ lại kém thế? Thả tay ra. Nó đang cháy. Nó đang cháy. Thả tay ra. À. Không sợ. Khi nào nó mới cháy hả mẹ ơi? Mẹ ơi, mẹ nhớ bỏ cái đấy vào có được không? Mẹ bỏ
thêm một tờ giấy nữa vào. Hy vọng là không cần phải bỏ thêm giấy. Nó đang cháy lan. Ừ. Nó lan ra như nào mẹ ơi. Bỏ củi nhanh vào. Đi nữa nó cháy đến. Mẹ nhớ châm thêm một ngọn lửa nữa đi mẹ ơi. Đang cháy rồi. Châm thêm một ngọn lửa để nó cháy mạnh ạ mẹ ơi. Ừ. Thêm một ngọn lửa là nó cháy mạnh nhất trần đời. Thôi không cần nữa. Mẹ ơi, mình hỏi mẹ mình đi ra lấy cho mẹ một bình xăng, mẹ nói không. Con, mình đâu cần phải xăng đâu con. Mình hỏi mẹ để mình lấy cho mẹ một bình xăng, mẹ trả lời là không. Hóa ra mẹ phải chịu hậu quả. Có hậu quả gì đâu, mẹ vẫn nhóm một nửa mà. Nếu mà nhiều lửa mới cần đến xăng nữa không? Ừ. Mẹ ơi, xăng để giữ lửa, để lửa khỏi cháy lan xăng hay sao? Ừ. Các anh cũng cắm trại hôm nay à? Yeah, yeah, yeah. Đỡ sợ rồi. Con đang đốt một ngọn lửa. Sợ quá. Vừa đốt lửa vừa run đấy. Ở đây Phú Quốc hiền lắm chị ơi. Hả? Ở Phú Quốc này hiền lắm, không có sợ gì hết. Chỉ sợ người từ nơi khác đến thôi. Thả vào. Không có. Mẹ ơi, sao mẹ không đốt thêm một ngọn lửa nữa đi? Ừ. Quan trọng là đủ lửa, không quan trọng là nhanh. Mình ơi, may quá, có người cắm trại nữa rồi. Mà chúng ta đỡ sợ rồi. Thế sao hả mẹ ơi? Nó đang cháy hay sao? Ôi tuyệt vời, có một hội cắm trại rất đông, thế chúng ta đỡ sợ rồi. Được lắm. Được cứu mèo. Đây là cái gỗ để cho nó cháy hay sao? Ừ. Đây là gỗ để cho nó cháy được. Đấy, thế là coi như là xong đám lửa rồi đấy mình ạ. Bây giờ phải cần thêm gỗ to để mà duy trì ngọn lửa nữa thôi. Rất là tuyệt vời khi mà chúng ta vừa đốt lửa lên thì có một đám rất đông người đến cắm trại tiếp. Thế là đỡ sợ rồi.